Chào cả nhà đã quay trở lại với kênh YouTube của Lê Thanh, đại lý phân phối số lượng lớn đồ dùng một lần tại thành phố Hồ Chí Minh. Quý anh chị cần mua đũa ăn dùng một lần, chúng tôi có đủ loại: tre, gỗ, hàng xá, hàng bọc màng giấy, màng OPP Lê Thanh đều có, số lượng luôn sẵn kho, giao nhanh toàn quốc qua Trành hoặc giao tận nơi nếu gần. Sử dụng đũa ăn dùng một lần tiện dụng, lại không mất công dọn rửa, phù hợp cho cả dùng tại chỗ lẫn mang đi. Với kinh nghiệm bán hàng lâu năm, chúng tôi thấy loại đũa gỗ tách, gói màng OPP kèm tăm vẫn luôn được hỏi mua nhiều nhất. Đũa làm từ gỗ tự nhiên, không tẩy trắng, không mùi, được đóng riêng từng đôi, kèm thêm tăm xỉa răng, vô cùng tiện lợi. Chất lượng đũa tốt, đóng gói chắc chắn, sạch sẽ, chuyên nghiệp nên được nhiều cửa hàng kinh doanh đồ ăn tin dùng. Khách là đại lý, cửa hàng cần lấy xỉ đũa gỗ dùng một lần loại có tăm, gọi Lê Thanh qua số hotline 0909 963 367 sẽ có nhân viên tư vấn lên đơn nhanh chóng.